Em có làm máy hàng siêu pin bán. Toàn bộ máy hàng này là em làm đều đồng bộ giống nhau, từ bên trong lẫn bên ngoài. Cái máy hàng này em làm bằng biến áp 800E, dây M35, em quấn 4 vòng. Timer thì em dùng cái loại 41A, nó có 2 đèn led hiển thị. Led xanh là chỉnh thời gian ngắt, led đỏ là chỉnh công suất. Chọn một bộ y như hình đây nè là 950.000. Anh em nào có nhu cầu mua về dùng thì alo em hoặc liên hệ qua Zalo, số điện thoại là 08 88 321 300. Chọn một bộ là 950.000. Hai cái volume mà để chỉnh cái led xanh cái led đỏ em để bên trong cái máy, để trong cái quá trình vận chuyển nó đừng có bị cong và gãy. Rồi anh em nào muốn về đem ra ngoài thì về tự mình nghiên cứu thêm. Chọn một bộ là 950.000 nha anh em. Anh em nào cần thì alo cho em. Còn anh em nào mà đang làm giữa chừng mà chưa có thể làm được thì có thể alo cho em, anh em mình chia sẻ kinh nghiệm. Đây là biến áp 800E quấn 4 dòng dây M35. Một máy y chang như hình như là 950.000. Có nắp đậy đàng hoàng luôn. Cái nắp nó bỏ vô cái cọng dây nó kẹt nên nó không khít với nó như nó. Anh em coi đẹp đàng hoàng. Chọn một bộ như vậy là 950.000. Còn anh em nào mà muốn tự gáp một cái máy để dành mình dùng đó thì có thể alo cho em, anh em chia sẻ cái cách mà em làm thành cái máy hàng như vậy cho anh em làm. Còn anh em nào mà không có thời gian gáp thì có thể mua bên máy bên em 950.000 một bộ. Anh em nào cần thì alo cho em hoặc kết bạn Zalo em test máy riêng cho xem 0888 321 300.